Xin chúc mừng những người bị ung thư vì đã xem được video này. Bởi vì ngay sau đây thì Hoàng Thuận sẽ tiết lộ cho các bạn 3 cái điểm yếu chí mạng của tế bào ung thư. Khi các bạn đã nắm thoát được cái yếu điểm của tế bào ung thư rồi thì các bạn hãy tự tin và lạc quan lên. Hãy tin vào khả năng tự chữa lành tuyệt diệu của cơ thể này, rằng không có một vị bác sĩ nào ngoài kia có thể làm tốt hơn, giỏi hơn nó được. Và cuối video thì Hoàng Thuận sẽ chia sẻ cho các bạn biết một cái trường hợp đã thoát khỏi được bệnh ung thư máu. Và thực tế là đã có rất nhiều người đẩy lùi được căn bệnh ung thư rồi. Cho nên là không có lý do gì khi mà nhiều người khác đã làm được mà bản thân của mình lại không làm được cả. Vậy thì 3 cái điểm yếu chí mạng của tế bào ung thư đó là gì? Thì thứ nhất, đó chính là tế bào ung thư nó không chịu được nhiệt độ cao. Nhiệt độ cao. Theo các nhà khoa học thì khi thân nhiệt này từ 38 độ C trở lên thì đó là không phải là cái môi trường thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn, vi trùng hay là kể cả tế bào ung thư nó phát triển. Và khi thân nhiệt này lên tới 42 độ C thì là các tế bào ung thư này nó bị tận diệt. Trong khi đó thì các tế bào khỏe mạnh của cơ thể của chúng ta nó có thể chịu được mức độ ở 42 độ C. Rồi điểm yếu thứ hai của tế bào ung thư đó chính là nó không thích hợp phát triển ở môi trường giàu oxy. Giàu oxy. Người ta đã phát hiện ra rằng là các tế bào ung thư này nó chính là những tế bào kỵ khí, tức là chúng có thể duy trì sự sống mà không cần đến oxy. Ngược lại thì các tế bào ung thư này nó còn tạo ra môi trường thiếu oxy để kích thích hình thành các mạch máu mới. Và các mạch máu mới này nó sẽ giúp nuôi dưỡng các khối u ung thư phát triển lớn mạnh hơn. Và cái điểm yếu thứ ba của tế bào ung thư đó chính là nó không thích hợp phát triển ở môi trường có độ pH kiềm. Không thích hợp phát triển ở môi trường kiềm, pH của máu từ 7.0 trở lên. Đây là cái môi trường bất lợi đối với tế bào ung thư. Như vậy là các bạn đã biết được 3 cái điểm yếu chí mạng của tế bào ung thư rồi. Bây giờ Hoàng Thuận muốn các bạn lấy giấy bút ra để ghi lại 3 cái điểm yếu chí mạng này. Khi các bạn kết hợp cả hai tai nghe những lời Hoàng Thuận chia sẻ và hai mắt quan sát những cái từ khóa chính mà Hoàng Thuận ghi ra đây, và các bạn ghi chép lại nữa, thì các bạn sẽ học hỏi và ghi nhớ những kiến thức này được lâu hơn. Bạn nào không có giấy bút ở bên cạnh thì có thể là comment xuống phần bình luận nhé. Sau này các bạn sẽ đỡ mất thời gian để tìm lại, xem lại những cái kiến thức này. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục. Khi chúng ta đã biết rõ được những cái điểm yếu chí mạng của tế bào ung thư rồi, vậy thì chúng ta sẽ khai thác, tấn công và vận dụng đánh vào những điểm yếu chí mạng này như thế nào? Thì thứ nhất là về điểm yếu là tế bào ung thư nó không chịu được nhiệt độ cao. Vậy thì làm cách nào để chúng ta nâng được nhiệt độ của cơ thể này lên? Theo các bạn, cách đầu tiên đó chính là chúng ta sẽ là vận động. Vận động ở đây thì các bạn có thể là tập thể dục này, chạy bộ này. Mình mở ngoặc đây nhé, chạy bộ. Các bạn có thể lựa chọn nhiều cách. Rồi tập gym, tập yoga, vân vân, yoga, vân vân nhé. Đó. Đến đây thì các bạn đã hiểu tại sao mà những người thường xuyên vận động hay là những người lao động chân tay thì cơ thể của họ thường khỏe mạnh, dẻo dai và ít bị bệnh tật hơn so với những người mà lười vận động chứ. Và theo các bạn thì còn cách nào để nâng nhiệt độ cơ thể lên nữa hay không? Thì Hoàng Thuận bật mí cho các bạn luôn. Đó chính là xông hơi. Xông hơi. Khi thân nhiệt của chúng ta tăng lên 1 độ thì là hệ miễn dịch sẽ hoạt động hiệu quả gấp hàng chục lần. Đến đây thì chắc là chị em đã hiểu tại sao mà các anh em lại thường thích đi xông hơi rồi. Xông hơi là một trong những cách giúp là nâng cao sức khỏe, bài trừ độc tố, bởi vì nó giúp là tăng thân nhiệt lên. Rồi chúng ta sẽ tấn công vào điểm yếu thứ hai của tế bào ung thư, đó là nó không chịu được môi trường giàu oxy. Vậy thì chúng ta sẽ làm cách nào để cung cấp nhiều oxy cho cơ thể? Theo các bạn, chúng ta sẽ làm cách nào để cung cấp nhiều oxy cho cơ thể? Đúng rồi, đó chính là hít thở sâu. Hãy tập thói quen là hít thở thật sâu. Hít thở sâu. Các bạn khi hít thở sâu thì hãy chú ý là hít vào từ từ, hết cỡ thật sâu và giữ lại cái luồng khí đó ở trong ngực, trong bụng của mình tầm 3, 4, 5 giây. Sau đó là các bạn thở ra từ từ, xẹp bụng,
xẹp lồng ngực xuống để đẩy hết những cái cặn khí ở trong phổi của bạn ra. Các bạn có thể tập như vậy một ngày từ 10 đến 15 phút, hoặc là bạn nào có thể duy trì liên tục hàng ngày, từ ngày này qua ngày khác thì thật là tuyệt vời. Cho nên là các bạn đã hiểu tại sao mà những người thường xuyên tập yoga hay là tập ngồi thiền thì người ta thường có một sức khỏe khá là tốt và minh mẫn, tỉnh táo. Bởi vì khi người ta tập yoga này hay là ngồi thiền thì người ta sẽ tập trung vào việc hít thở sâu này. Và các bạn có thể là lựa chọn những môi trường sống nhé. Môi trường sống trong sạch, trong lành, nhiều cây xanh, trong lành, cây xanh. Đây là môi trường sống rất quan trọng. Cho nên là khi mà các bạn rời những khu đô thị ngột ngạt đông đúc, nhiều xe cộ, phương tiện đi lại, nhiều khói bụi, các bạn di chuyển đến những cái khu công viên này, nhiều cây xanh này, hay là các khu du lịch sinh thái, khu nghỉ dưỡng trong lành, nhiều cây xanh, thì tự nhiên là các bạn cảm thấy cơ thể của mình nó khỏe mạnh lên hẳn và tràn đầy năng lượng. Đó chính là ở đó nó có nhiều oxy và ít các khí thải độc hại. Và chúng ta sẽ tấn công vào điểm yếu thứ ba chí mạng của tế bào ung thư, đó chính là nó không thích hợp phát triển ở môi trường kiềm. Bởi vì khi cơ thể của bạn quá nhiều axit thì nó sẽ cản trở quá trình hô hấp hiếu khí của tế bào khỏe mạnh bình thường của cơ thể. Và nếu lượng axit cứ tiếp tục tăng lên thì một là các mô, các tế bào tại đó nó sẽ bị chết, bị phá hủy, bị viêm nhiễm, lở loét, hoặc hai là bắt buộc các tế bào, các mô đó nó phải biến đổi, thay đổi để thích ứng với cái môi trường nhiều axit đó bằng cách là chuyển sang hô hấp kỵ khí. Nó sẽ lên men đường gluco để sản xuất ra năng lượng và thải ra axit lactic. Vậy để có thể kiềm hóa cơ thể, nâng cao độ pH của cơ thể lên thì các bạn cần phải tập trung vào các loại thức ăn và nước uống các bạn nhé. Thì về thức ăn, các bạn cần phải lựa chọn các loại ngũ cốc nguyên cám này. Ngũ cốc nguyên cám chưa qua tinh chế. Rồi các loại rau củ, đặc biệt là rau lá xanh đậm các bạn nhé. Rau lá màu xanh đậm khi vào trong cơ thể nó sẽ tạo ra môi trường kiềm. Về nước uống này, đó thì các bạn cần có thể là uống nước kiềm. Nước kiềm. Rồi các bạn cần, bên cạnh sử dụng các loại đồ ăn thức uống nó tạo ra môi trường kiềm trong cơ thể thì các bạn cũng cần phải tránh những cái loại đồ ăn thức uống nó vào trong cơ thể nó tạo ra môi trường axit. Thì đây các bạn cần lưu ý nhé, tránh tuyệt đối không dùng. Nếu hạn chế được tối đa thì càng tốt. Những bia rượu này, các bạn uống một lượng ít thì có thể giải độc được, nhưng mà uống nhiều hàng ngày rồi liên tục thì dần dần cơ thể nó sẽ suy yếu. Bia rượu, rồi nước ngọt, trà sữa, nước ngọt, trà sữa, bánh kẹo vân vân các bạn nhé. Và đặc biệt là cả thịt đỏ nữa. Nếu các bạn ăn quá nhiều thịt đỏ vào trong cơ thể nó cũng sẽ tạo ra môi trường axit. Cho nên là các bạn đã hiểu tại sao mà những người uống nhiều bia rượu hay là uống nhiều nước ngọt rồi ăn quá nhiều thịt và lúc sau các bạn sẽ cảm thấy là cơ thể nó mệt mỏi, buồn ngủ. Bởi vì lúc đó là cơ thể nó dành toàn bộ năng lượng và lấy các khoáng chất dự trữ trong cơ thể ra để trung hòa đi cái lượng axit mà các bạn nạp vào nó quá nhiều như vậy. Cho nên là các bạn mới mệt mỏi, buồn ngủ sau khi dùng những loại thực phẩm đó. Thì đây Hoàng Thuận kiểm tra cho các bạn luôn này. Trên tay Hoàng Thuận đây là chén rượu và mình sẽ nhỏ vào đây 2 giọt dung dịch quỳ tím để kiểm tra độ pH của rượu các bạn nhé. Đó. Và các bạn có thể quan sát được màu sắc của chén rượu này. Và dựa vào bảng đo độ pH ở đây thì các bạn có thể quan sát thấy là độ pH của chén rượu này trong khoảng từ 3 đến 4. Và ngược lại, trên tay Hoàng Thuận đây là một chén nước và mình cũng sẽ nhỏ vào tương tự là 2 giọt dung dịch quỳ tím để kiểm tra độ pH. Thì các bạn sẽ thấy màu sắc của nó là khác hoàn toàn nhé. Đó. Đây trong khoảng pH 7.5 đến 8.5 và 9 chấm. Đây là nước uống. Và tương tự các bạn có thể kiểm tra độ pH của các loại nước ngọt, đặc biệt là soda, thì độ pH của nó là tương đương với pH của rượu. Và còn nhiều loại nước ngọt có độ pH còn thấp hơn cả rượu. Cho nên đó là lý do vì sao mà các bạn uống nhiều rượu hay là nước ngọt nó độc hại, gây hại cho sức khỏe. Và như vậy là các bạn đã nắm rõ, hiểu rõ và biết cách vận dụng, khai thác, tấn công vào các điểm yếu chí mạng của tế bào ung thư rồi. Và sau đây thì Hoàng Thuận muốn các bạn lắng nghe câu chuyện đã thoát khỏi bệnh ung thư máu của MC Hạnh Phúc dẫn chương trình Chuyển động 24 giờ. Và các bạn hãy dựa vào những cái kiến thức này. Hoàng Thuận muốn các bạn là tìm hiểu xem những yếu tố nào đã góp phần giúp MC Hạnh Phúc đẩy lùi được các bệnh ung thư máu. Và các bạn đừng quên là comment ngược trở lại phần bình luận những cái điều mà các bạn phát hiện ra để Hoàng Thuận xem là những cái kiến thức
hay là cái cách mình truyền tải thông tin, rồi những cái câu từ nó có dễ hiểu với mọi người hay không, và mọi người có dễ dàng tiếp thu, đón nhận hay không, để video hay là những lần chia sẻ tiếp theo thì mình sẽ rút kinh nghiệm và hoàn thiện hơn. Cứ mỗi một sáng dậy mà có ai đó hỏi rằng là bệnh ung thư thế nào rồi, chữa thế nào rồi, thì lại vô tình là căn bệnh đấy nó cứ ám ảnh lấy mình. Thì con có giấu, và con cũng bất ngờ với cái lời đề nghị của anh kia khi dẫn con đến gặp một người thầy tu tại gia. Thì ngay lúc đó thì đến gặp thầy thì con cũng bắt đầu tiếp xúc với đạo Phật, và con bắt đầu ngồi tụng kinh và tụng chú Đại Bi và ngồi thiền. Mỗi một ngày là khoảng 4 đến 5 tiếng đồng hồ, và thời điểm đó trời miền Bắc rất là nóng, và cái gian của nhà người thầy đấy thì không có điều hòa, không có gì cả, nhưng con ngồi trên cái tầng thượng đấy để ngồi tụng kinh và ngồi thiền ngày nào cũng như ngày nào. Và sau 1 tháng thì xét nghiệm lại thì kết quả cho thấy là không có gì. Và sau đó thì con cũng nhờ các bác sĩ thân quen để mời các giáo sư đầu ngành làm thêm lại xét nghiệm nữa. Thì các bác sĩ, các giáo sư đều nói rằng là hiện trạng là không có biểu hiện của bệnh ung thư.